are going to set up a PCR reaction. And the first step is to take your reagents out of the freezer and to thaw them on ice. Thì hôm nay mình sẽ xem cái thao tác pha chế cái phản ứng Pcr. Thì đầu tiên chúng ta phải lấy hóa chất ra khỏi tủ âm 20 và đặt lên trên đá bào. Chúng ta có thể sử dụng rất lạnh thay vì sử dụng đá bào như trong cái file chỉ dẫn này. So the reagents that you need to set up a PCR, we are going to make our own master mix, is the Taq polymerase buffer, the magnesium chloride, your primers, the NTPs, distilled water, and then today we are going to run 4 samples and we have our positive control. Ok, đây chúng ta sẽ có tự pha master mix bằng các thành phần riêng lẻ. Finally, we need our Taq polymerase that we are going to maintain in this ice block. And the reason why is because we don't want to have it above minus 20 degrees Celsius. It is important when you work with small volumes like we do when we are setting up a PCR reaction to make sure that your reagents are well mixed. And for that, we're going to vortex them for a few seconds. Okay, trước khi làm chúng ta lúc nào cũng phải trộn đều các thành phần bằng sử dụng cái máy vortex như thế này. Chúng ta có buffer, DNTP, magie, hai cái mồi, nước và Taq polymerase. Và hôm nay chúng ta sẽ chạy 4 mẫu và 4 mẫu xét nghiệm và 1 mẫu chứng dương. And now we are gonna give them a quick spin to make sure that the liquid goes to the bottom and that we don't have any condensation on the lid. Okay. Sau khi chúng ta trộn đều bằng máy vortex thì chúng ta sẽ phải spin, tức là ly tâm nhẹ các thành phần xuống để tránh các loại hóa chất nó bám ở trên cái nắp ống. Thì cái máy đang sử dụng đó gọi là máy spin down. So we are now ready to set up our PCR reaction. So we are going to set up our PCR reaction and we are going to prepare our own master mix. You can also buy a commercial master mix, in which case you just have to dilute the master mix. But today we are going to use all the ingredients that make the master mix. Before I start, I want to make a couple of comments. We are going to use for a PCR filter tips, which have this filter in the middle. And we're going to use that to prevent contaminations. The difference between a filter tip and a standard tip, you can see here, it's only the filter. Ok, khi chúng ta pha chế phản ứng PCR thì chúng ta nên sử dụng filter tip để tránh gây nhiễm chéo lên các hóa chất. Prepare my master mix using a 1.5 ml. This is really depends on how many samples you're going to prepare. But it is important that all your reagents all the time are on ice. So including the tube that you're going to use to prepare your master mix. These are the PCR tubes that we are going to use. These are 0.2 ml tubes. And I'm using an ice block. So they are going to be also maintained minus 10 degrees Celsius or so. So again, it's very important that all the reagents at all times are cool. Okay, chúng ta sẽ sử So dụng the first reagent that we add to the master mix is water. Chúng ta sẽ sử dụng ống 1.5 để pha master mix và ống 0.2 để alicot rồi master mix ra thành từng phản ứng một. Thành phần đầu tiên chúng ta hút đó là nước. Tất cả các thành phần chúng ta đều phải để trên đá bào để giữ cho nhiệt độ trong phản ứng là vẫn là còn mát. And then we are gonna add the primers, the DNTPs, and finally the Taq polymerase. Chúng ta sẽ cho lần lượt các thành phần như là primer, DNTP và cuối cùng chúng ta sẽ cho Taq vào trong master mix. Đây là buffer. This is the buffer for the Taq polymerase.
This is the magnesium chloride. Magnesium. This is one of the primers. Ramasui. This is the other primer. Primer ngược. And these are the DNTPs. DNTP. Now the last reagent that we have left is the Taq polymerase. Cuối cùng là chúng ta sẽ hút enzyme. The Taq polymerase is in glycerol, which is more dense than water. So when you pipette the Taq polymerase, you have to be very gentle and make sure that you get the right volume. Ok, bởi vì Taq polymerase thường sẽ được lưu trữ ở trong glycerol thay vì bằng nước, nên khi mà hút thì nó rất là dính. Tốc độ chạy nó cũng khá là chậm, nên khi các bạn hút Taq polymerase chúng ta phải cẩn thận để làm sao cho dung dịch được hút lên hết và được đẩy ra hết. So this is our master mix, and now we just have to vortex to make sure all the reagents are well mixed, and then we'll aliquot into our PCR tubes. So we are gonna aliquot our master mix into our PCR tubes. Today we have 4 samples, our positive control tube and our negative control tube. Both controls are very important. In PCR, you want to make sure that you have a positive control and a negative control. The negative control tube, it's gonna tell you if you have any contamination in your disposables or in your hood or in your hands. So what I like to do is I like to leave that tube open while I'm preparing my aliquots to make sure that if there is any contamination around in this area, I will pick it up in my negative control. Ok, sau khi chúng ta pha master mix thì chúng ta sẽ aliquot vào từng cái tuyếp 0.2. Thì chúng ta sẽ chạy 4 mẫu xét nghiệm, một mẫu positive control, mẫu là negative control. Negative control thì chúng ta sẽ mở cái nắp của cái tuyếp phản ứng đó trong suốt quá trình thao tác để chúng ta kiểm tra là có những cái chất có những cái template hay những cái chất mà gây dương tính giả có trong cái tủ thao tác hay là trên tay của chúng ta hay không. Thì hiện nay thì cô ấy đang aliquot từ master mix ra cho từng phản ứng một. So now we just have to add the samples, and I'm gonna leave my negative control tube open until the end. Okay. Cô ấy sẽ để cái phản ứng chứng âm, tức là negative control, cô ấy sẽ để mở suốt trong quá trình cô ấy thao tác các mẫu còn lại. Thì cô ấy đang hút cái mẫu DNA xét nghiệm đầu tiên vào phản ứng đầu tiên. Phản ứng đó đã chứa cái hỗn hợp phản ứng Pcr.
Các bạn lưu ý là trong quá trình thao tác thì chúng ta vẫn phải giữ các mẫu cũng như các loại hóa chất ở trên đá bào để giữ lạnh. Tuy nhiên các bạn có thể mua những cái loại rắc lạnh, nó vẫn giữ được, nó thay thế cho đá bào và nó có thể giữ nhiệt độ của mẫu trong I'm going to add my ở positive 4 độ control. C, ở 4 độ C trong mấy tiếng đồng hồ, đủ cho các bạn thao tác. And finally, I'm just gonna close the negative control tube. Ok. Thông thường các người ta sẽ cho các mẫu xét nghiệm, sau đó đến cái mẫu chứng dương và cuối So cùng là now we mới just have to take this đẩy to cái mẫu the chứng âm lại. centrifuge, make sure that the volume is spin down to the bottom, and we'll take them to the PCR machine. Ok, sau khi đặt phản ứng xong thì cô ấy sẽ spin down xuống để kéo tất cả các thành phần phản ứng cũng như là mẫu xuống đáy ống và sau đó đặt vào trong máy Pcr. Ở đây bạn có thể chú ý là cái máy Pcr chúng ta có phần lốc nhiệt và ở phần nắp nhiệt ở trên. Sau khi đặt vào các giếng, sau đó cô ấy điều chỉnh cái nắp nhiệt xuống để áp lên cái nắp của cái tube